cái sự nghiệp của người tu là sự nghiệp của tự giác. Tự giác này cũng có nghĩa là kiến thức, đầu óc. Tự giác này cũng có nghĩa là từ bi nữa. Tại vì cái tự giác đích thực đó, nó luôn luôn đi theo bên tình thương. Mình hiểu, mình có thể thương. Và khi mình đã thương thì tức là mình đã hiểu rồi. Rồi mình làm bạn đường cho các con của mình. Mình phải làm bạn đường của con mình, hướng dẫn con mình. Rồi con mình chính là mình đang đầu tư 100% cuộc đời mình vào con mình. Sự thật là như vậy. Thì đến mấy năm rồi ấy, tôi có qua tôi Đường Lộc Huyện cái bang Cali, và trong cái dịp đó tôi có được thấy những cái cây gọi là cây century plant nở hoa. Không biết tiếng Việt thì là gọi là cây gì, nhưng mà cây đó nó cao vào khoảng người ta vậy đó, và những cái lá giống như những thanh gươm. Rất là hùng tráng, rất là đẹp. Nó cao như vậy, có những còn cái cao nó rất là hùng tráng. Nó mọc ở cái vùng sa mạc và nửa sa mạc. Thì trong tu viện Lộc Uyển nó có vào khoảng gần 100 cây như vậy. Nó không phải là mình trồng, từ nó mọc rất là đẹp. Và năm ngoái thầy đã chứng kiến những cây đó nở hoa. Nó nở hoa. Người ta nói rằng ở trong sách người ta nói rằng 60 năm nó mới nở hoa một lần. Ví dụ như nó nói như thế này nhé. Thì khi mà nó nở hoa thì cái bọc hoa có thể lên rất là cao, cao như vậy đó, có thể 5-6 thước người cao, và nó tỏa ra những cái cây vậy đó. Nó làm rất là nhiều hoa và nhiều trái, hoa rụng đầy đất. Và từ cái sóng trong sáng của các sư cô mà đi lên đồi để tới sóng vững chãi của các thầy ấy, nó có 2 cây như vậy, nó đứng sau của nhau và nó nở hoa rất là đẹp. Và nó lên rất lâu, mỗi ngày nó lên cao từng ngày. Và hoa rụng đã tơi và trở thành những cái trái rất là nhỏ. Tất cả lá, thân cây, lá cây, rễ cây là dùng hết tất cả năng lượng để đưa cái hoa nó lên và để nuôi những cái trái mầm rất lớn cho nó chín. Và mình thấy rất là cảm động. Mấy tháng sau thì những lá bên ngoài nó héo úa, chỉ còn những cái lá ở trong là còn xanh, nhưng mà nó từ từ nó héo úa hết tất cả. Tại tất cả những cái năng lượng của nó, chất liệu nhiều nó là dồn vào ở đây hết và đưa lên trên này. Sau đó mấy tháng thì cây này sẽ hoàn toàn chết. Và sau này những cái hạt này nó rụng xuống, nó sẽ trở thành cây mới. Nó giống như người làm cha làm mẹ. Người làm cha làm mẹ ngày nào, đêm nào, giờ nào cũng đầu tư hết tất cả cái năng lượng mình vào cho con. Đó là tương lai của mình. Mà con mình là ai? Con mình là tương lai của mình. Tại vì không có tiếc một cái gì hết. Mình nhìn cái cây century plant mình rất là cảm động trong khi thấy nó dùng
tất cả 100% năng lượng của nó để làm hoa và để làm hạt. Bây giờ thì chắc chắn những cây đó đã chết rồi và những cái hột đã rơi xuống rồi và hạt đã bắt đầu mọc. Sự kiện rất rõ là con mình chính là tương lai của mình. Cũng như thầy thấy các vị đệ tử của thầy là tương lai của thầy, cho nên thầy ngày nào cũng dồn hết năng lượng cho họ, không có tiếc cái gì. Thân khẩu ý tất cả đều hướng về làm sao để nuôi con. Ở đó là tương lai của mình, đó là cái luật của thiên nhiên. Mình phải thấy con mình là mình. Vì vậy cho nên các ông các bà phải học được cái bài học đó của các cây trên thủy, mà các loài động vật và thực vật nào cũng làm như vậy. Chứ đừng nói là con người. Mình sẽ không chết tại vì con mình có lòng, và mình làm sao để con mình mất con mình, tức là mình không có tương lai này. Nếu mà ông đánh mất con, ông bà đánh mất con, tức là ông bà con gì họ hết tương lai. Cho nên phải rất cẩn thận, phải học hỏi để có tuệ giác và có tình thương. Và tuệ giác tình thương đó là để đầu tư vào cái tương lai cho con mình. Nếu ông bà không có tương lai, ông bà mất con thì đất nước cũng mất tương lai. Rất là quan trọng. Ông bà tưởng tượng là ông bà có một cái ta riêng biệt, cái ta của mình phải nhìn nơi các đứa con và những đứa cháu của mình. Có một lần cách đây là chừng 15 năm thì tôi có thuyết pháp ở tại tòa thị sảnh của thành phố Montreal. Hôm đó tôi về cho người Việt mà. Tôi cũng nói chuyện về thiết lập được sự truyền thông giữa cha mẹ và con cái. Tôi giới thiệu vào một tuần, sáng đó tôi có nghe một câu chuyện rất là thương tâm. Là có một cậu bé 14 tuổi, 15 tuổi gì đó. Nó vừa nhảy xuống ông tự tử. Thời cha của nó phải khắc nghiệt cho nó. Cha nó bắt buộc nó phải làm giống như con trai của hàng xóm. Cha muốn con phải làm như vậy. Con không làm được như vậy, con không phải là con của cha. Mình nói rất nhiều lần như vậy. Thì buổi sáng đó nó đi học, nó đi ngang qua cái cầu và nó nhảy xuống sông, nó tự tử. Sông rất là lớn. Chuyện này xảy ra ở Montreal. Nó để lại cái thơ tuyệt mại, nói: thưa ba, con rất tiếc là con không thể nào làm được như ba muốn, cho nên con phải chết thôi. Tôi ngồi nghe cái chuyện đó mà tôi thấy nó đau nhói cái tim. Cái tim mình thắt co lại. Là tối đó khi mà tôi xuất pháp, tôi kể cái chuyện lại cho thiên chứng nghe. Tối đó khoảng 600 người nghe. Tối đó tôi có dạy thiền ôn. Tôi nói các ông phải thiết lập lại truyền thông với con trai của các ông
con gái của các bà cũng vậy. Tại vì cha con không có nói chuyện được với nhau, tức là cùng một nhà. Và tôi dạy đủ cách sử dụng ái ngữ, lắng nghe và ôm con. Thì tôi có nói rằng nếu mà tôi nhìn vào trong đại chúng, tôi nói này các ông, nếu các ông có khó khăn với con trai của các ông thì tối nay về ôm nó đi, đến tới ngày mai có thể là trễ rồi đó. Tại vì trong lòng mình vẫn chịu nặng bởi cái câu chuyện của nghe hồi sáng. Nếu tối nay, nếu ông có khó khăn với con trai thì tối nay về ông phải ôm nó đi, ngày mai sẽ trễ. Nói bằng một cái giọng rất là tha thiết, giống như một tiếng chuông cảnh tỉnh. Thì sau đó thì tôi đi hướng dẫn những khóa tu khác trên núi ở bên Mỹ cả tháng rồi mới về Pháp. Về Pháp thì tôi có nghe báo cáo là tối hôm đó có cái ông nghe thuyết pháp, nghe pháp thoại về là vừa lái xe vừa khóc. Tại vì đã hơn một năm nay ông không nói chuyện với đứa con ông, hai cha con nói chuyện với nhau. Lái xe về, lái xe 2 giờ hồ mới về tới nhà, vừa lái xe vừa khóc. Tôi nói rằng là ông mà đánh mất con thì đâu còn tương lai nữa, không còn tương lai gì cho ông hết, không còn tương lai gì cho đất nước dân tộc nữa. Ông nói ông yêu nước, tôi hơi nghi ông. Cho nên ông vừa lái xe về vừa khóc. Ông quyết về nhà tìm cách để thực tập để mà khôi phục lại đứa con, coi như là gần mất. Nó có trong nhà nhưng vì thực đã mất. Trong đầu xe, mở cái xe đi vô thì thấy ở trong nhà tối hưu, biết là con trai ở trong. Tối hưu nhìn vào trong cái phòng khách, mình thấy mờ mờ cái hình ảnh của nó hôi thối một mình ở trong đó, nó cũng bật đèn. Nhưng mà nhờ có cái đèn ở ngoài đường chiếu vô, thành ông thấy thấp thoáng bóng của nó. Ông cầm cái sách của ông, cái briefcase của ông đi vô, mở cửa nhà, mở cửa phòng khách đặt xuống, và ông tới thẳng để con ôm nó vào trong hai của ông. Không có nói gì hết. Tại vì ông đã tỉnh ngộ, ông đã giác ngộ, ông giật mình. Trong khi ông nghe pháp thoại, ông biết là ông mất đứa con dễ như chơi, còn ông cũng có thể dạy xuống hồn tự tử được chứ không phải chờ. Cho nên đó là một cái chung rất lớn và ông đã giác ngộ. Cho nên ông quyết về làm càng sớm càng tốt. Ban đầu đứa con nó cứng ngắc, nó rất là ngạc nhiên, nó cứng ngắc, nhưng mà ông tiếp tục ôm, ông không nói gì, ông tiếp tục ôm rất là tha thiết. Đó là thầy dạy. Nhưng mà trong cái im lặng đó nó có một cái thông điệp, nó cần phải nói, nó cần nói. Vì theo cách ôm, đem hít cả trái tim, ôm với tất cả sự hối hận, với tất cả tình thương. Cái thông điệp đó nó có thể dịch ra như thế này: ba biết là con khổ lắm, ba cũng không có sung sướng gì, nhưng mà ba biết con khổ lắm. Hai cha con mình đã làm khổ nhau. Ba từng vụng về, ba đã từng lãnh đạn con, ba đã từng vụng về,
có những cử chỉ nặng nề với con. Ba rất là hối hận, ba muốn con bỏ qua cho ba để cha con mình có thể làm lại một đời trong một cặp cha con. Đó là sự dịch ra như vậy đó. Cái trong tâm mình là kỳ thực là mình muốn nói như vậy, và mình muốn nói như vậy cho nên mình mới ôm được nó thôi. Đó là cái sự giác ngộ, đó là sự tỉnh thức. Nếu quý vị nói giác ngộ cái gì nữa, tỉnh thức cái gì nữa, đó là tình thương. Mà cái đó nó có hạt giống trong lòng người cha rồi. Nhờ nghe pháp thoại cho nên hạt giống đó được tưới, nó trở thành năng lượng. Vì vậy cho nên về tới nhà có thể làm được việc đó. Trước đó sức mấy mà làm được, ghét quá, muốn từ luôn mà ôm như vậy không biết là mấy phút thì đứa con mềm ra và nó bắt đầu ôm trở lại cha. Cũng biết là cái thời gian nó là tương đối lắm. Mình không có thể nói là 7 phút thì thành công, 5 phút là chưa thành công, không có thể nói được. Cái sự thật là hai cha con buông nhau ra rồi thì là người nào về phòng đó thôi, chứ không có nói thêm gì hết. Vậy mà buổi sáng hôm sau mẹ của người con trai rất là ngạc nhiên. Trong bàn ăn thấy hai cha con nói chuyện với nhau. Cái chuyện này không xảy ra trong vòng 5,5 2 năm vừa rồi. Hai cha con nói chuyện với nhau giống như chưa từng bao giờ giận nhau hết, mà đó chỉ là vì mấy phút ôm nhau mà thôi. Vì vậy cho nên là lần mai mới có thiền ôm. Có người cũng hiểu, nói lên nói xuống nói ra nói xấu cái chuyện thiền ôm, nhưng mà thiền ôm đã cứu không biết bao nhiêu lần gặp cha con. Cái sự kiện hết sức mầu nhiệm, không có cần làm mới, không cần môi giới, không có cần cái gì hết, chỉ có mấy phút thiền ôm thôi mà hai bên thấy được những cái đau khổ của nhau, thấy được cái tâm trí tốt đẹp của nhau và làm hòa với nhau, và làm cho người mẹ người vợ rất là hạnh phúc. Và đó là một cái câu chuyện mình được báo cáo, mà biết đâu là trong cái thính chúng 500-600 đến đêm đó có nhiều ông như vậy đã về thực tập như vậy, nhưng mà tại vì họ mắc cỡ không báo cáo. Thành một bài pháp thoại có thể có tác dụng rất là tốt ngay trong cái thời gian pháp thoại. Nó có sự chuyển đổi, nó có sự giác ngộ. Trong thời Đức Thế Tôn một vậy, thỉnh thoảng trong khi ngài pháp thoại có những người đồng tính và giác ngộ. Diksha Kali tôi cũng có hướng dẫn một khóa tu, cũng có một khóa tu cho người Mỹ, rồi có khóa tu cho người Việt. Và trong khóa tu cho người Việt tôi cũng nói đến, tôi kể cái chuyện đã xảy ra tại Montreal. Người con trai ngay song tự tử. Rồi hồi đó tôi chưa biết cái chuyện cái ông kia về ôm đứa con, nên tôi chưa biết, về Pháp mới biết. Tôi cũng kể chuyện đó. Thì té ra cũng có những người đàn ông như vậy. Người ông về giác ngộ, tìm về để thực tập. Có một người đàn ông đó đã có một đứa con trai, và đứa con trai đã bỏ đi rồi, chứ không phải là còn ở nhà như là cái đợt này. Hồi nhỏ không sao hết, hồi nhỏ đứa con trai rất là ngoan. Hai cha con không có vấn đề, tại vì con nghe lời cha vô điều kiện 100%, nói cái gì cũng làm cho hết. Nhưng mà khi nó lớn lên, bắt đầu nó có suy nghĩ, và nhất là khi mà nó được qua Mỹ sống và nó được ảnh hưởng cái suy tư độc lập
của thiếu niên thanh niên Mỹ thì nó bắt đầu nó phản ứng lại. Nó thấy cha mình quá độc tài, không cho mình có không gian, không cho mình có cái suy tư độc lập. Tại vì ông là một người có bối cảnh văn hóa không giáo rất là nặng. Cha là phán quyết thôi, con là làm theo 100% thôi, con không có thể có ý kiến được. Con là một vật sở hữu của cha, cha muốn cái gì thì con phải làm theo cái đó. Mình đã cho nó qua Mỹ, mình đã di cư qua Mỹ, rồi mình đã cho nó đi học trường Mỹ rồi, thì tối nhiên nó học cách suy tư và hành xử của người thanh niên Mỹ. Bởi vậy cho nên nó không có thể nào chấp nhận được, và nó bắt đầu nó nói ý kiến của nó ra. Đúng rồi, ông không có chấp nhận được điều đó, ông không có thể chuyển đổi được, ông có thể thích nghi được vào cái văn hóa mới. Bởi vậy cho nên ông thất bại. Ông nói nếu mình không làm một điều đó, bạn không phải là con tao nữa. Nếu mình tiếp tục như vậy, không phải là con tao. Rốt cuộc người con trai đã bỏ đi. Bỏ đi là mấy tháng rồi đó. Thì nghe cái bài pháp thoại, ông cũng muốn về ôm con, nhưng con đâu còn nữa mà ôm. Ông cũng lái xe về và ông cũng khóc. Nhưng mà về tới nhà thì đâu còn ông. Nhưng mà ông đã quyết định rất là hay, ông suy nghĩ 2 tuần lễ để đi tìm con. Cha đi tìm con. Quý vị được nghe bài thầy đi tìm con chưa? Đây là cha đi tìm con. Ông đã có phước. Mới 5-6 ngày mà ông đã tìm ra đứa con. Ông rất là sợ nó đi theo băng đạn, nó rơi vào cái vòng xì ke ma túy. Và khi mà tìm được con, ông mừng quá. Ông áp dụng ngay những điều học của bài tài. Ba xin lỗi con, ba đã làm khổ con, ba đã quá cứng, ba không hiểu được những khó khăn của con. Ba không thấy được rõ ràng là con hành xử như một người thanh niên Tây phương. Ba quá cứng trong cách hành xử. Con bỏ qua cho ba đi, con về nhà đi, rồi hai cha con mình sẽ đàm luận với chuyện này. Ba xin hứa rằng từ nay ba sẽ không làm như vậy nữa. Ông ta nói được những câu như vậy. Trước đó sức mấy ông nói như vậy. Đó là nhờ cái pháp ngộ của Đức Thế Tôn, đó là nhờ bài thuyết pháp. Và đứa con chưa bao giờ thấy ba mình nói được cái giọng đó, và nó chấp nhận trở về, và trong lòng nó còn thất bại gì. Nói rằng cha không thương con là không có đúng, nói rằng con không thương cha cũng không có đúng. Cái tình thương nó vẫn còn ở trong lòng, chỉ cần có cái sự tưới tầm là tình hạt giống tình thương đó nó biểu hiện. Thành đừng có nói rằng cha mình không có thương mình, cái đó không có đúng. Chỉ có cái tình thương đó nó bị những cái khác nó đè lên, nó cộm thành nó không phát hiện nó được thôi. Mình tìm cách mình khơi nó vậy, mình tới. Đừng có nói con mình không có thương mình, cái đó không có đúng. Con mình nó thương mình, dầu nó có nói những câu hỗn hào, nó có những cái cử chỉ bất kính này kia nọ, nhưng kỳ thực trong lòng nó vẫn có tình thương. Cho nên phải nhìn qua những cái đó mà thấy cái tình thương cha của nó vẫn còn ở trong lòng. Mình chưa đồng tới được cái hạt giống đó, mình thất bại thôi. Mình có thể có những cái cách suy tư, có những cách nói năng, có những cái cử chỉ hành động để có thể tới được cái hạt giống đó, thì hạt giống đó nở lên, nó thành hoa thành trái, và mình thấy được cái tình thương của con mình đối với mình. Cái ông này, ông chỉ nói có mấy câu thì tự nhiên đứa con nó chấp nhận trở về với cha liền. Tôi nghĩ là họ có phước, gia đình nó có phước. Có thể là gia đình khác đứa con đã chết rồi, hoặc là đi theo băng đảng rồi, mất rồi. Và người con trai đó đã ra bác sĩ, bây giờ đã ra bác sĩ, đã có phòng mạch tiền rồi. Đó là nhờ giọt nước từ bi của ông bà Pháp Thoại. Các ông nước bà phải cẩn thận.
các cháu cũng vậy. Mình phải thấy được cái khó khăn của ba má, mình phải giúp cho ba má, và mình phải học bài học của cái Century Plan. Cái phần sự chính của cha mẹ là đầu tư vào cho con, và đầu tư không phải là cách đầu tài, đầu tư bằng cái vốn liếng hiểu và thương. Và vốn liếng đó nó có thể quá nhiều nạn, vốn liếng đó chỉ có thể lớn lên đầy đủ và phong phú khi mình biết tu và biết học. Xin chúc các ông bà có nhiều may mắn. Tôi tin rằng quý vị có phước cho nên mới tới được lần này, và quý vị sẽ thành công trong cái sự phục hồi lại đứa con của mình, và đầu tư cuộc đời của mình 100% vào những đứa con đó, để cho đất nước có tương lai, để nhân loại có tương lai.